Tang tang. Đè ngựa. Đây là câu chuyện của một cô gái mang ông đến trường. Tiểu Minh đang trên đường đến trường. Trên trời bỗng nhiên mưa to. Tiểu Minh, thật kỳ lạ, mấy ngày nay sao trời mưa hoài vậy? Mở một chiếc ông đen, đi bộ về phía trường học. Trên đường đầy những bạn học chạy trốn trong mưa. Tiểu Minh thầm mừng. Cũng may mang theo ông, không cần phải khổ như họ. Tiểu Minh vừa ngâm nga bài hát, một bên đi bộ nhàn nhã, chuẩn bị bấm thời gian trước khi vào trường. Đi bộ. Tiểu Minh đột nhiên nghe thấy tiếng bước chân phía sau. Hắn nhìn lại, phát hiện bên cạnh có một người. Hóa ra là Tiểu Hoa cùng lớp. Chỉ thấy toàn thân hắn ướt sũng, tóc vẫn còn nhỏ giọt nước. Chắc là đến để che ông. Tiểu Minh cười nói Tiểu Hoa, sao bạn không mang theo ông? Không sợ bị cảm lạnh sao? Tiểu Hoa không nói lời nào, chỉ là đứng yên lặng bên cạnh hắn. Không sao đâu, chúng ta cùng nhau cầm ông đến trường đi. Tiểu Minh nghĩ, Tiểu Hoa có lẽ tâm trạng không tốt lắm, cũng không tiện hỏi thêm. Hai người cầm ông như vậy, yên lặng đi đến cổng trường. Lúc này có một bạn học nghi ngờ hỏi Tiểu Minh, sao lại đứng bên cạnh chiếc ông? Vai ướt hết rồi. Tiểu Minh mới phát hiện, Tiểu Hoa không biết từ lúc nào biến mất. Nhỏ này đi mà không nói lời chào. Làm tôi che lâu như vậy, thật là quái dị. Tiểu Minh cất ông đi. Vừa vào lớp học, tôi nghe giáo viên chủ nhiệm thông báo một tin tức. Tiểu Hoa hôm qua lúc đi học xảy ra tai nạn, bị thương nặng, hiện đang được cứu tại bệnh viện. Hy vọng sau này mọi người chú ý an toàn. Tiểu Minh lập tức há mồm. Tiểu Hoa sao lại vào bệnh viện? Vậy người vừa đi cùng mình là ai? Hắn nhìn vào bảng đen, nhớ lại chuyện xảy ra sáng hôm qua. Sáng hôm đó trời bắt đầu mưa to. Tiểu Minh vội vàng chạy đến trường. Vô tình trượt ngã xuống đất. Ngay khi cô ấy bối rối, có người cầm dù che mưa cho hắn. Hắn nhìn lên, hóa ra là Tiểu Hoa cùng lớp. Chỉ thấy Tiểu Hoa cầm một chiếc ông đen, mời cô ấy cùng mình mang ông đến trường. Tiểu Minh vui vẻ đồng ý. Nhưng khi họ chuẩn bị rời đi, Tiểu Minh lại quay đầu lại gọi mấy người bạn của mình. Một nhóm người để tránh mưa, tranh giành nhau, đẩy và xô, không ngờ đẩy Tiểu Hoa xuống. Đầu cô ta đập mạnh vào bệ. Mà đoàn người đi cùng Tiểu Minh lại không để ý, tự mình rời xa anh ấy, để lại Tiểu Hoa nằm bất động trong mưa. Tiểu Minh ngạc nhiên. Trở lại, chủ nhiệm lớp một lần nữa nhấn mạnh mọi người sau này chú ý an toàn. Đi bộ đừng cúi đầu chơi điện thoại di động, nếu không sẽ bi thảm như Tiểu Hoa. Các bạn học bàn tán một lúc, rất nhanh đã quên chuyện này. Tiểu Minh lại luôn tâm thần không linh, ngồi yên. Hắn luôn cảm giác Tiểu Hoa chỉ là tạm thời rời đi. Hắn giống như nó sẽ trở lại bất cứ lúc nào. Sau giờ học, cô ta lập tức ra khỏi lớp học. Lấy cái ông đen kia đi, muốn về nhà nhanh lên. Bên ngoài vẫn mưa to. Tiểu Minh lại phải mở chiếc ông đen. Nhớ lại chuyện buổi sáng, hắn nhìn trái nhìn phải, một bên tăng tốc bước chân.
Lần này hình như không có gì khác thường, là tự mình nghĩ nhiều sao? Tiểu Hoa hẳn là không sao chứ, chỉ là bị ngã thôi. Sắp xong rồi, chờ hắn ra viện, hãy tự xin lỗi cô ấy một lần nữa. Tiểu Minh dần chậm lại bước chân, chuẩn bị từ từ về nhà. Đi bộ, hắn đột nhiên cảm thấy trên đầu hình như có chút mưa rơi xuống. Chiếc ông có bị hỏng không? Hắn không khỏi ngẩng đầu lên, chỉ thấy trên giá đỡ ông có một mái tóc ướt. Tiểu Minh run rẩy lấy một lọn tóc xuống, trong lòng một mớ hỗn độn. Tại sao lại có tóc trên dù? Chẳng lẽ là Tiểu Hoa? Hắn quay đầu lại, phía sau là một khoảng trống. Lại quay đầu cũng không có gì. Là Tiểu Hoa. Tiểu Minh sợ hãi bỏ lại chiếc ông đen, chạy về phía trước như điên. Mọi người xung quanh đều cảm thấy hắn rất kỳ quái. Mưa càng lúc càng to, Tiểu Minh đột nhiên chân trượt, ngã xuống đất. Hắn run rẩy, đấu tranh để đứng dậy. Lúc này có người cầm dù che mưa cho hắn. Tiểu Minh lại lộ ra vẻ mặt sợ hãi. Nó nhìn về phía chân người lớn, chỉ thấy đôi chân đó ướt sũng, tiếp tục nhỏ giọt nước. Tiểu Minh ngẩng đầu lên, chỉ thấy Tiểu Hoa cầm một chiếc ông đen, yên lặng đứng trước mặt hắn.